Kính thưa quý vị khán giả thân mến, chỉ trong một đêm, cả vùng biển Móng Cái bỗng sáng rực như ban ngày. Tiếng pháo, tiếng còi và tiếng sóng va vào nhau tạo thành một bản nhạc hỗn loạn chưa từng có. Không ai nghĩ rằng một cuộc chạm mặt tưởng chừng nhỏ giữa hai con tàu lại biến thành trận đối đầu quyết liệt ngay trên vùng biển phía Bắc của Việt Nam. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau đi sâu vào toàn bộ diễn biến của đêm máu ở Móng Cái. Một trận chiến nghẹt thở, nơi lòng quả cảm, chiến thuật và bản lĩnh của người lính Việt được thử thách trong đêm dài đầy khói lửa. Nếu bạn yêu thích những video tái hiện chiến lược, nơi từng quyết định đều mang ý nghĩa sống còn, hãy bấm thích, đăng ký kênh và bật chuông thông báo. Mỗi lượt ủng hộ của bạn chính là động lực để tôi tiếp tục mang đến những câu chuyện quân sự hấp dẫn, sâu sắc và đầy cảm xúc hơn nữa. Giờ thì, cùng tôi bước vào đêm định mệnh ấy thôi nào. Đêm ở Móng Cái trải dài như một dải lụa sẫm, ôm trọn vùng biển phía Bắc trong hơi sương mặn. Sóng đều đặn vỗ vào bờ kè. Từng đợt gió nhẹ thổi qua những ngọn đèn tàu, khiến ánh sáng rung lên, mơ ảo như hơi thở của đại dương. Xa xa, các tàu đánh cá Việt Nam neo mình gần cửa sông Ca Long, đèn pha quét những vệt sáng trắng trên mặt nước, phản chiếu như muôn ngàn con mắt dõi về phía chân trời đen thẫm. Không ai biết rằng, chỉ vài giờ nữa, chính vùng nước yên ả này sẽ trở thành tâm điểm của một trận cuồng phong chưa từng có. Trên đài radar của trạm quan sát ven biển, màn hình quét đều từng vòng, phát ra âm thanh khẽ khàng đặc trưng. Mỗi tiếng bíp vang lên lại đánh dấu một tín hiệu lạ đang được kiểm tra. Người lính trực ban nhíu mày, nghiêng đầu nhìn vào quỹ đạo sáng vừa hiện. Từ hướng đông nam, một vệt tín hiệu nhỏ di chuyển chậm nhưng không theo tuyến hàng hải thông thường. Anh nhanh tay chỉnh tần số, cố xác định mã nhận dạng. Không có phản hồi. Một giọt mồ hôi lăn dài trên thái dương khi anh báo cáo lên cấp trên. Có tín hiệu lạ, di chuyển về hướng Móng Cái, tốc độ chậm, không xác định được loại tàu. Cùng lúc đó, ở ngoài khơi, làn sương dày bắt đầu che khuất tầm nhìn. Một bóng đen lớn xuất hiện giữa khoảng không đêm tối, dưới ánh trăng yếu ớt. Thân tàu bằng thép hắt lên màu xám lạnh, đèn tín hiệu bật chớp rồi tắt. Trên bung tàu, các thủy thủ người Thái đang thao tác trong âm thầm. Ánh sáng từ các thiết bị điều hướng phản chiếu lên gương mặt họ một sắc xanh nhợt nhạt. Họ nhận lệnh tiến gần khu vực cảng để kiểm tra hàng hóa theo lý do thương mại, nhưng thực chất mục tiêu sâu xa hơn nhiều. Bên bờ, tổ tuần tra của lực lượng biên phòng Việt Nam đang thực hiện chuyến kiểm tra thường lệ. Họ trò chuyện nhỏ, nói về con sóng, về những chuyến tàu sắp ra khơi. Một người trong nhóm chợt dừng bước, nhìn ra biển xa và nói khẽ: "Có thấy gì không? Hình như đèn bên kia không phải tàu Việt." Cả nhóm quay lại, những đôi mắt dõi theo đốm sáng mờ phía chân trời. Trên sóng radio nội bộ, tiếng trực ban vang lên dứt khoát: "Cảnh giới cấp 1, có khả năng tàu lạ đang tiến vào vùng nước của ta." Không khí trong đồn biên phòng chợt thay đổi. Từ phòng radar, các sĩ quan trực ca nhanh chóng liên lạc với tàu cảnh sát biển gần nhất. Mệnh lệnh phát đi, ngắn gọn, giữ khoảng cách, không khiêu khích, nhưng sẵn sàng cho mọi tình huống. Ở khu dân cư, tiếng chó sủa vang lên giữa đêm, vài ngọn đèn bật sáng. Những người ngư dân già đứng trước cửa, nhìn ra biển như cảm nhận được điều bất thường đang len vào trong gió. Trên bung chỉ huy, sóng radio bật qua kênh trùng, giọng người sĩ quan Việt vang lên điềm tĩnh: "Tàu lạ, đây là khu vực thuộc chủ quyền Việt Nam. Hãy trả lời tín hiệu, nhận dạng và đổi hướng." Đáp lại, chỉ có tiếng gió rít qua anten lẫn vào âm thanh mờ đục của động cơ xa xăm. Không ai biết, phía sau bức màn sương kia, những mệnh lệnh khác đang được truyền đi bằng ngôn ngữ xa lạ. Sóng lớn bắt đầu dâng lên. Bầu trời phía đông thấp thoáng ánh chớp xa, phản chiếu lên mặt nước thành một đường sáng dài như vết dao. Những con mòng biển lạc bầy vỗ cánh trong hoảng hốt. Một dự cảm khó tả lan khắp trạm quan sát, như thể cả mặt biển đang nín thở chờ đợi. Người sĩ quan trực ca hạ ống nhòm, nhìn về phía bóng tối mênh mông rồi nói khẽ, giọng đầy lo âu: "Đêm nay sẽ không còn yên nữa." Âm thanh của radar tiếp tục vang lên đều đặn. Mỗi vòng quét là một nhịp tim của biển, và trong nhịp tim đó, cơn bão đang đến gần hơn từng phút. Màn đêm phủ dày hơn trên mặt biển Móng Cái. Những ngọn đèn dẫn đường trên cầu cảng yếu dần trong sương mặn, chỉ còn ánh sáng từ radar và đèn tín hiệu của tàu biên phòng Việt Nam đang quét một quầng mờ trên sóng. Ở phía xa, bóng con tàu lạ vẫn kiên định tiến gần, không thay đổi hướng đi, không phản hồi tín hiệu cảnh báo. Trên bung chỉ huy, trung tá trực ban nghiêng người về phía ống liên lạc, giọng nói vang lên đều, dứt khoát: "Gọi tàu không xác định hướng đông nam. Đây là vùng biển thuộc chủ quyền Việt Nam. Yêu cầu dừng lại để xác minh tọa độ." Âm thanh vô tuyến đáp lại chỉ là một chuỗi tạp âm rè rè. Rồi, một giọng nói lạ vang lên bằng tiếng Anh, trầm và ngắn gọn: "Chúng tôi là tàu hậu cần thuộc Hải quân Hoàng gia Thái Lan, đang tiến hành kiểm tra hàng hóa của công ty thương mại được phép hoạt động khu vực này, không có ý định xâm phạm." Phía Việt Nam đáp lại, cũng bằng tiếng Anh, giọng trung tá chậm rãi nhưng đầy cảnh báo: "Đây là khu vực đặc quyền kinh tế của Việt Nam. Tàu của các anh đang ở tọa độ ngoài phạm vi cho phép.
yêu cầu đổi hướng và rời khỏi khu vực ngay lập tức. Khoảng cách giữa hai tàu giờ chỉ còn chưa đầy 3 km. Sóng vỗ vào mạn, tạo thành tiếng rít dài, như báo hiệu sự căng thẳng đang dâng lên. Trên màn hình radar, tín hiệu hai tàu dần nhập vào cùng một khu vực. Các sĩ quan trực ca nhận ra tốc độ của tàu Thái tăng nhẹ, mũi hướng thẳng về phía tàu Việt Nam. Trung tá Việt nắm chặt micro, ra lệnh cho toàn bộ thủy thủ sẵn sàng tình huống áp sát. Bên kia, trên tàu hộ Tống Thái Lan, ánh đèn đỏ trong phòng chỉ huy phản chiếu lên bản đồ hải đồ điện tử. Chỉ huy Thái đang đánh giá sai vị trí thực tế do hệ thống định vị bị nhiễu sóng. Họ tin rằng mình vẫn đang ở ngoài ranh giới, trong vùng biển mở. Một sĩ quan phụ trách liên lạc nói nhỏ: "Thưa chỉ huy, có khả năng radar bị lệch. Chúng ta đang ở gần vùng giới tuyến." Chỉ huy đáp gọn: "Không sao, cứ tiếp tục. Mục tiêu là xác minh hàng hóa. Nếu họ muốn ngăn, cứ giữ nguyên vị trí cảnh giới." Giữa lúc cả hai bên đều cho rằng mình đúng, một cơn sóng lớn bất ngờ ập tới, đẩy hai tàu nghiêng đi vài độ. Mũi tàu Thái trượt ngang qua vùng đèn pha của tàu Việt, làm lóe lên những vệt sáng gắt. Từ phía Việt Nam, tín hiệu phản xạ radar bất ngờ báo động nhầm, hiển thị như vật thể lạ đang di chuyển nhanh về phía tàu. Cảm biến tự động của hệ thống điều khiển hỏa lực ghi nhận tín hiệu bất thường, khiến các sĩ quan trên tàu căng thẳng cực độ. Trên bung, gió rít mạnh, kéo theo những cơn sóng cao đánh ướt cả mặt sàn. Tiếng radio vang vọng trong phòng chỉ huy. Đối phương đang áp sát, khoảng cách còn 2,5 km. Xin lệnh xử lý. Trung tá Việt đáp ngay: "Giữ vị trí, không nổ súng, mở toàn bộ đèn tín hiệu cảnh báo. Nếu họ tiến thêm 500 m nữa, phát loa yêu cầu rời khu vực." Đèn pha công suất cao của tàu Việt bật sáng, chiếu thẳng vào thân tàu Thái đang di chuyển chậm lại. Hai bên đều dõi theo nhau qua ống nhòm, chỉ còn cách một ranh giới vô hình rất nhỏ. Trong làn sóng vô tuyến dày đặc, những câu nói bằng tiếng Anh, tiếng Thái và tiếng Việt lẫn vào nhau, khó phân biệt ai đang nói với ai. Mọi thứ dồn nén, mỏng manh như sợi dây căng. Trên bầu trời, sấm sét bắt đầu lóe lên phía chân mây, ánh sáng xanh rạch ngang màn đêm, hắt xuống hai con tàu đang đứng đối diện nhau. Tiếng radar, tiếng gió, tiếng sóng hòa vào nhau thành bản nhạc nặng nề. Bất kỳ sai sót nhỏ nào, một tín hiệu hiểu lầm hay cú rung mạnh của con sóng tiếp theo cũng có thể biến cuộc đối thoại căng thẳng ấy thành khởi đầu cho một thảm kịch. Người sĩ quan Việt nhìn qua cửa kính dày, ánh mắt anh dừng lại ở mũi tàu đang hướng về phía mình, rồi khẽ nói với đồng đội: "Đừng để đêm nay trở thành đêm đầu tiên của một cuộc chiến." Ở ngoài khơi, những ngọn sóng vẫn nối nhau tràn tới, như muốn che giấu điều sắp xảy ra dưới lớp nước lạnh lẽo của biển Bắc. 0:42, một tiếng nổ vang lên đứt quãng giữa đêm. Tiếng nổ cắt ngang hơi thở của cảng. Từ bung tàu hộ tống Thái Lan, một loạt đạn pháo hướng về phía tàu đánh cá Việt. Vệt lửa lóe lên trên mặt nước, khói bốc cao. Mọi người giật mình, cú bắn không nhằm hư hỏng nặng, mục tiêu giảm thử, nhưng một mảnh văng trúng mạn tàu đánh cá. Thủy thủ trèo xuồng cấp cứu, một vài người bị thương. Tiếng kêu cứu bay về bờ. Tin tức lan nhanh trên vô tuyến. Trạm radar ghi nhận biến động, đèn cảnh báo bật lên liên tục. Trên màn hình radar trạm quan sát, hai dấu chấm gần nhau. Tín hiệu của tàu Thái và tàu Việt dần hội tụ. Kỹ thuật viên rà nhanh các hệ thống, một chỉ số bất thường hiện lên ở góc phải, nhiễu GPS. Thiết bị định vị trên tàu Thái báo sai lệch vài trăm mét. Chỉ huy trên tàu Thái tin rằng mình còn trong vùng quốc tế. Chỉ huy phía Việt Nam thì cho rằng chủ quyền bị xâm phạm. Nghĩa là hai nhận định mâu thuẫn. Quyết định đến rất nhanh. Trung tá trực ban ra lệnh báo động toàn khu vực. Các đơn vị tắt máy nấu ăn, chuẩn bị xuất kích. Không được nổ súng trước nếu chưa có lệnh. Giọng ông ngắn gọn. Lệnh phát tới tàu cảnh sát biển gần nhất. Một đội tuần tra xuất phát trong vòng 4 phút. Họ chạy theo hướng tín hiệu. Nước văng cao, mặt biển rối lắm. Trên tàu hộ tống Thái, máy chỉ huy truyền lệnh khẩn tiếp tục tiến vào, giữ vững vị trí, hạn chế gây thương vong. Họ lo về an toàn cho đội hậu cần. Họ lo về giấy tờ. Họ cũng lo về việc một hành động sai có thể khiến tình hình bùng phát. Nhưng trong đêm mù, mọi quyết định đều có rủi ro. Một nhóm phóng viên địa phương có mặt ở bờ quay phim bằng điện thoại. Hình ảnh tàu cháy, khói lan trên biển. Clip ngắn được phát đi trong vài phút. Truyền thông xã hội bắt đầu sục sôi. Câu hỏi đặt ra: ai bắn trước? Ai chịu trách nhiệm? Về mặt chiến thuật, cú bắn đầu tiên có 3 hệ quả rõ ràng. Thứ nhất, phá vỡ tính kiềm chế. Thứ hai, tạo ưu thế tâm lý cho bên khai hỏa, vì đối phương phải mau chóng quyết định phản ứng. Thứ ba, gây hoảng loạn dân sự, làm cho khâu chỉ huy khó kiểm soát tình huống. Các sĩ quan Việt đánh giá nhanh, họ nhìn vào vị trí bắn, góc khai hỏa, khoảng cách. Theo phân tích ban đầu, góc khai hỏa tương thích với hỏa lực từ mạn phải tàu hộ tống Thái. Phản ứng khẩn cấp của biên phòng Việt Nam, các điểm chốt ven cảng nhận lệnh chốt chặt. Dân quân được huy động bảo vệ người dân. Các tàu tuần tra của Việt Nam áp sát khu vực, dùng loa cảnh báo, phát lệnh yêu cầu phía Thái ngừng mọi hành động. Đồng thời,
Hệ thống quan sát trên không của phía Việt tăng cường quét, gửi thêm hình ảnh về trung tâm chỉ huy. Giai đoạn này là cuộc đấu trên nhiều mặt trận nhỏ. Trên buồng tàu, từng sĩ quan cân nhắc từng hành động. Trên bờ, người dân nép vào nhà. Trên màn hình radar, những đường kẻ đỏ báo động chạy liên tục. Truyền thông quốc tế bắt đầu chú ý. Cấp báo an ninh khu vực nhảy số. Những phút tiếp theo quyết định cục diện. Xung đột có thể đóng băng nếu bên khai hỏa rút lui và xin lỗi. Xung đột có thể bùng lên nếu bên kia đáp trả. Ở móng cái, giữa, tiếng còi và tiếng sóng, mọi con người đều chờ đợi một tín hiệu để hành động. Từng giây trôi qua, mỗi quyết định lại nặng thêm như đá. Cuộc thử lửa đầu tiên vừa diễn ra và đêm chưa hề cho phép ai được yên. Khói vẫn bốc lên trên mặt nước khi lệnh báo động được truyền về trung tâm chỉ huy. Không còn là cuộc va chạm đơn lẻ nữa. Sự kiện đã kích hoạt một chuỗi phản ứng mang tính chiến dịch. Trên bản đồ hải trình, các đơn vị được vạch đường nhiệm vụ bằng nét đỏ, cam. Từ phòng điều hành của Bộ Chỉ huy vùng Đông Bắc, chỉ huy trưởng nhìn qua bản đồ điện tử, mặt lạnh như thép. Ông hạ quyết tâm trong giọng nói ngắn gọn: thu thập tình báo, bảo vệ dân, ngăn chặn leo thang, chuẩn bị lực lượng dự bị. Trên thực địa, các lực lượng phản ứng nhanh của Việt Nam được điều phối theo mô hình đa lớp. Hải quân triển khai 2 tàu tuần tra có khả năng cơ động cao ra vòng ngoài, giữ khoảng cách với tàu đối phương, nhưng sẵn sàng ngăn chặn bất kỳ nỗ lực áp sát nào. Cảnh sát biển nhận nhiệm vụ kiểm soát hành lang an toàn cho dân cư cảng, thu dọn vật nổi và hướng dẫn tàu cá rút vào khu trú an toàn. Biên phòng giữ tuyến ven bờ, thiết lập chốt canh ở các lối ra vào cầu cảng và kho hàng. Dân quân địa phương được huy động để hỗ trợ sơ tán dân và báo động tại các khu dân cư. Tất cả hoạt động dưới một kênh truyền lệnh duy nhất để tránh nhầm lẫn và chống nhiễu. Cơ chế chỉ huy và kiểm soát được kích hoạt. Thông tin hình ảnh từ drone trinh sát, dữ liệu vị trí từ radar bờ, liên lạc qua sóng ngắn và kênh mật được đồng bộ về một phòng phân tích. Tại đó, các sĩ quan tình báo so sánh tín hiệu, vị trí khai hỏa, góc bắn, loại vũ khí được ghi nhận và nhất là độ chính xác của dữ liệu GPS. Kết luận sơ bộ cho thấy có sự sai lệch tọa độ của tàu đối phương do nhiễu lặp. Đây là một yếu tố làm tăng rủi ro hiểu nhầm. Tuy nhiên, trong tình huống hiện tại, phân tích kỹ thuật chỉ là một phần. Yếu tố con người, tốc độ ra quyết định mới là mấu chốt. Quy tắc tác chiến được nhắc lại rõ ràng. Ưu tiên bảo vệ dân thường, hạn chế thương vong, không để tình thế vượt tầm kiểm soát, nhưng không có nghĩa là không chuẩn bị đáp trả. Các đơn vị được phổ biến mức cảnh báo và quyền sử dụng vũ lực trong từng kịch bản. Tại một trạm kiểm soát bờ, một trung đội dân quân thiết lập rào chắn tạm thời quanh một khu kho nhỏ và hướng dẫn người dân sơ tán đến nơi an toàn. Những người phụ trách y tế dã chiến chuẩn bị băng bó, phân loại thương tích, sẵn sàng tiếp nhận nạn nhân. Chiến thuật điều phối được lựa chọn mang tính linh hoạt, tạo vòng phong tỏa trên biển để cô lập tàu hộ tống đối phương, đồng thời đặt chốt bảo vệ tại các điểm trọng yếu trên cầu cảng để ngăn đổ bộ tiếp theo. Tàu tuần tra Việt dùng công nghệ phát tín hiệu mạnh để xác định vị trí chính xác của tàu lạ và mô phỏng hành trình nhằm buộc họ thay đổi hướng. Các tàu nhỏ tốc độ cao được bố trí nhằm chặn cắt đường rút. Mục tiêu là kiểm soát không cho đối phương củng cố vị trí trên bờ. Trong phòng chỉ huy, nhịp độ làm việc tăng cao, bản tin đến dồn dập. Vị trí tàu thay đổi, có khói trên cầu cảng phía tây. Một báo cáo y tế cho biết có trường hợp chấn động do mảnh văng. Chỉ huy trưởng gọi điện trực tiếp cho bí thư tỉnh ủy, báo cáo tình hình và đề nghị hỗ trợ hành chính, an sinh cho dân. Các đơn vị công an địa phương được lệnh phối hợp đảm bảo trật tự, tránh hoảng loạn lan rộng. Tổ xử lý khủng hoảng thông tin được kích hoạt để kiểm soát tuyên truyền. Thông tin chính thức về diễn biến và khuyến cáo an toàn được phát qua loa phường, đài địa phương và mạng xã hội chính thống. Mục tiêu kép, trấn an dân và ngăn chặn thông tin sai lệch làm phức tạp tình hình. Trong lúc đó, đội hình kỹ thuật tiến hành kiểm tra các hệ thống dẫn đường, nỗ lực loại trừ nhiễu để có cái nhìn chính xác hơn về vị trí đối phương. Một yếu tố then chốt xuất hiện, phối hợp đồng bộ giữa các lực lượng giúp tránh hành động đơn lẻ, giảm nguy cơ đụng độ lan rộng. Sự kỷ luật của từng cá nhân, từ người trực radar đến chỉ huy tàu, quyết định đến an toàn chung. Trên bờ, một nhóm ngư dân lớn tụ tập xa khu vực nguy hiểm. Đôi mắt họ nhìn về phía biển chứa đầy lo âu. Một người già đặt tay lên vai đứa cháu và nói nhỏ: "Hãy nghe theo hướng dẫn, mọi người sẽ được dẫn đi." Chiến dịch phòng thủ đang dần hình thành từ những quyết định nhỏ nhưng chặt chẽ. Đêm vẫn kéo dài, nhưng trong từng hành động có một sự rõ ràng: bảo vệ dân, giữ chủ quyền và kiềm chế nguy cơ lan rộng. Các lực lượng Việt Nam đang bước vào một giai đoạn kiểm soát chủ động hơn, chuẩn bị cho mọi tình huống có thể xảy ra. Đêm như một tấm màn dày đè xuống cảng, gió biển rít qua cột buồm, kéo theo mùi dầu và khói. Trên mặt nước, những tia sáng đèn pha lóe lên rồi vụt tắt khi khói dày cuộn theo từng đợt sóng. Âm thanh ở khắp nơi, tiếng máy tàu gầm, tiếng dây thừng kéo kẹt, tiếng bước chân hối hả, xen lẫn tiếng gọi qua loa. 3 giờ 10 phút, hai xuồng cao tốc lặng lẽ rời mạn tàu hộ tống, lao trên mặt nước như hai mũi tên đen.
Họ mặc đồng phục ngắn tay, mang áo phao, khuôn mặt che kín, di chuyển theo đội hình nhỏ. Trên bung tàu Việt, những người trực đêm nhìn thấy bóng xuồng qua màn sương. Một người hô, đổ bộ, rồi phát lệnh kích hoạt còi báo động. Xuồng cập mạn cầu cảng. Mắt thường có thể thấy hình bóng bước xuống, súng trong tay, từng bước chân xuống ván gỗ kêu rằng, rắc. Họ dàn hàng, tiến vào khu vực kho hàng. Ngọn lửa từ một tàu đánh cá bị cháy bập bùng, phản chiếu lên mặt người đổ bộ, khiến bóng họ như to hơn thực tế. Khói làm nghẹt vài sắc mặt, khiến nước mắt chảy ròng ròng. Tiếng pháo nhẹ nổ trên một tàu hộ tống bên ngoài, nhằm uy hiếp hơn là triệt hạ. Loa cảnh báo của biên phòng vang khắp bến. Người dân ra khỏi khu vực cầu cảng, chạy sang phía an toàn. Các lực lượng duy trì vị trí, không được di chuyển ra phía trước. Những lời nói ấy vừa dứt thì loạt tiếng la, tiếng va chạm và tiếng súng ngắn đan xen. Cảnh cận chiến xảy ra trong không gian hẹp. Lính đổ bộ cố gắng chiếm chốt bảo vệ đầu cầu, trong khi dân quân và bảo vệ cảng phản ứng. Tiếng súng ngắn vang, tiếng vật kim loại chạm nhau, tiếng la hét đứt quãng. Một khoảnh khắc, một quả lựu pháo nổ gần cột cầu, mảnh gỗ bắn tung, bụi bặm phủ kín không gian, làm mọi thứ lợt màu. Trên bung tàu tuần tra, sĩ quan chỉ huy theo dõi bằng ống nhòm. Ông vừa nhìn vừa chỉ huy bằng giọng bình tĩnh nhưng sắc bén. Các kênh radio rộn ràng, lời tin nhắn ngắn gọn. Đổ bộ đã tiếp cận kho B. Chốt bảo vệ đang giao tranh tại cổng chính, yêu cầu hỗ trợ y tế và tiếp viện. Ngay lập tức, một nhóm nhỏ được lệnh áp sát từ phía sau qua một cầu phao tạm. Mục tiêu là cô lập đối phương và mở đường cho sơ tán dân. Cảnh sơ tán diễn ra hỗn loạn nhưng có trật tự. Dân địa phương, phụ nữ và trẻ nhỏ được xếp hàng dưới sự hướng dẫn của lực lượng dân phòng. Những bàn tay run cầm tay đồ đạc, vài người ôm vật dụng, quan trọng chạy theo lối an toàn. Tiếng khóc nhỏ, tiếng thì thầm vội vàng. Trên một mái nhà gần đó, một cụ ông đốt nhanh bó lương khô, rồi trao cho một người trẻ làm gói đồ cứu trợ nhỏ. Hành động giản dị ấy mang một vẻ ấm áp trong đêm hỗn loạn. Hỏa lực hạn chế nhưng chính xác được dùng để cô lập khu vực đổ bộ. Các tàu nhỏ Việt dùng loa, đèn chiếu và phát tín hiệu liên tục để buộc xuồng đối phương lùi lại. Trong khi đó, một đội y tế dã chiến dựng lều tạm bên trong cảng, chuẩn bị tiếp nhận thương binh. Nhân viên y tế làm việc trong điều kiện thiếu sáng, tay động tác nhanh, cắn răng băng bó vết thương, trấn an người bị thương bằng lời nói nhẹ nhàng. Một khoảnh khắc bàn tay chỉ huy phải quyết đoán. Trên radar, tín hiệu cho thấy một xuồng đang cố tiếp tế thêm nhân lực từ tàu chính. Chỉ huy ra lệnh kịp thời, chặn đường rút, đồng thời mở cửa an toàn để dân ra khỏi vùng nguy hiểm. Kịch tính tập trung vào khoảng sân nhỏ trước kho, nơi hai bên đấu tay đôi. Một trận giằng co, một tiếng gào vọng lên khi một chốt bảo vệ bị đẩy lùi. Nhưng ngay lập tức, lực lượng dự bị của Việt tăng cường, tạo phản lực và đẩy đổ bộ ra rìa cầu cảng. Tiếng sóng bên ngoài như muốn nuốt chửng hết âm thanh. Mọi khẩu lệnh, mọi tiếng súng, mọi hành động đều dồn lại như từng khối đá trên mặt nước. Cảnh đổ bộ kéo dài hơn dự kiến, nhưng tinh thần của những người bảo vệ cảng không hề lung lay. Họ căng mình đứng vững, bảo vệ người dân trước tiếng súng và ngọn lửa. Khi màn đêm dần nhạt, khói vẫn cuộn, nhưng khoảng không trước cầu cảng đã tạm được thu hẹp. Những người bị thương được chuyển tới lều dã chiến. Những bước chân hối hả ban nãy giờ thay bằng tiếng thì thầm của những người còn thức. Trận đổ bộ đêm đó sẽ còn là một dấu son trong ký ức của cảng Móng Cái, nơi mà quyết tâm và nỗ lực của nhiều con người đã làm nên ranh giới giữa tổn thất và cứu vãn. Cầu cảng Móng Cái trở thành một mê cung lửa khói, khói từ tàu cháy dày đặc, che khuất tầm nhìn. Trong không gian hẹp ấy, từng bước chân, từng khẩu lệnh và từng quyết định nhỏ đều mang tính sống còn. Lực lượng bảo vệ cảng của Việt Nam không chỉ có binh lính chuyên nghiệp, họ là tổ hợp, biên phòng, cảnh sát biển, dân quân địa phương và một số ngư dân tình nguyện cầm súng bảo vệ nhà cửa. Sức mạnh ở đây không chỉ là vũ khí, mà là sự hiểu biết tuyến bờ, sự nhanh nhạy phối hợp và lòng quyết tâm. Trên tuyến đầu, một trung đội biên phòng chiếm vị trí tại cổng kho. Họ dựng chướng ngại tạm bằng container lật nghiêng, dùng dây cáp cố định để làm rào chắn. Các chiến sĩ kín mít trong áo giáp, mắt phản chiếu ánh lửa. Họ biết đối phương có mức huấn luyện cao, nhưng họ còn có lợi thế địa hình. Từng bậc cầu, từng tấm ván, từng góc nhà họ nắm rõ như lòng bàn tay. Chỉ huy trung đội, gương mặt mệt mỏi nhưng cương nghị, ra lệnh ngắn gọn, kiểm soát lối tiến, tách biệt mục tiêu, tập trung hỏa lực vào các điểm tập trung địch. Ở góc khác, đội dân quân phụ trách dẫn người dân ra khu an toàn. Họ vừa phải kéo trẻ em, phụ nữ và người già tránh khỏi khu vực đấu, vừa quan sát dấu hiệu địch để kịp thời thông báo cho tuyến phòng thủ. Một người dân, khuôn mặt phủ sương nước mắt, cầm theo chiếc túi nhỏ chứa vài vật dụng quý giá, nhìn người lính và nói khẽ: "Cứu dân là trên hết." Câu nói giản dị đó như tiếp thêm sức mạnh cho những người đối diện. Trận đánh diễn ra ở khoảng không hẹp, nơi cự ly rất gần. Đụng độ cận chiến xuất hiện, súng ngắn, súng tiểu liên, gậy sắt, giằng co qua lại trên sàn cầu cảng. Tiếng kim loại va vào nhau,
tiếng thở dồn, tiếng giảm chấn khi ván gỗ bị phá. Mỗi khoảnh khắc có thể đổi chiều. Một nhóm thủy quân đổ bộ cố gắng chiếm một kho nhỏ để làm bàn đạp. Họ bị chặn bởi tổ phòng thủ Việt dùng tầm nhìn thấp, dùng các lối đi phụ để áp sát và loại bỏ điểm bám. Chiến thuật phòng thủ của Việt Nam ở giai đoạn này là đa tầng và xoay chuyển nhanh. Lực lượng vừa cố thủ ở điểm then chốt, vừa cơ động bằng các lối tắc đã được đặt trước. Họ tổ chức nhóm phản công nhỏ, tấn công chớp, nhoáng vào sườn đối phương, rồi rút về vị trí an toàn. Đây không phải là trận công lớn theo đội hình, mà là chuỗi hành động nhỏ, chính xác, khiến đối thủ mất khả năng giữ vị trí dài hạn. Khó khăn lớn đến từ khói và nhiễu tín hiệu. Các thiết bị quang học bị che khuất, định vị bằng GPS đôi khi sai lệch do nhiễu. Do đó, chỉ huy buộc phải dựa vào con người, mắt nhìn, tai nghe, cảm nhận đường đi. Họ xử lý bằng cách tăng cường liên lạc trực tiếp. Nhân viên dùng radio cầm tay truyền lời. Người dẫn đường đứng ở những vị trí đã đánh dấu bằng đèn tín hiệu đề phòng bị che mờ. Tinh thần kỷ luật được nhắc đi nhắc lại, không xô bừa, không để dân lọt vào vòng lửa. Ưu tiên cứu người. Góc nhìn của một chỉ huy tàu tuần nhìn từ ngoài vào cho thấy điều khác. Ông theo dõi bằng ống nhòm, nhìn thấy mảng khói, xác xuồng và các nhóm lính nhỏ di chuyển trên cầu. Ông ra lệnh điều chỉnh vị trí hỏa lực hỗ trợ, đặt ưu tiên là chặn đường rút của địch, không phá hủy cơ sở hạ tầng quan trọng nếu không cần thiết. Đây là một quyết định trọng yếu, phải cân bằng giữa mục tiêu quân sự và an toàn dân sinh. Ở bên kia, lính thủy đánh bộ đối phương tỏ ra quyết liệt nhưng dần lộ ra dấu hiệu kiệt lực. Họ bị phân tán, mất hướng do cấu trúc cảng phức tạp và phản ứng linh hoạt của lực lượng Việt. Một số nhóm bị bao vây, không còn đường rút, có tiếng gọi xin đàm phán, có tiếng la thất thanh. Việc bắt giữ hoặc buộc đối phương đầu hàng được tiến hành theo quy trình nhằm tránh thương vong không cần thiết. Cảnh y tế hiện diện sát tuyến. Một trạm sơ cứu nhỏ bố trí ở phía sau khu cầu cảng. Các nhân viên y tế dã chiến làm việc, không nghỉ. Họ phân loại vết thương, cố cứu sống những người còn hy vọng, truyền tải người nguy kịch bằng cáp hoặc phao sang tàu hậu cần an toàn. Hành động cứu chữa trong khói lửa chứa đựng cả tính nhân đạo và kỹ thuật quân y. Khi trời gần sáng, cường độ trận đánh có dấu hiệu giảm. Việt Nam chưa thắng hoàn toàn, nhưng đã biến bối cảnh nguy hiểm thành một tình thế có kiểm soát. Họ chịu tổn thất nhưng không để sụp đổ. Từng chiến sĩ, từng dân quân, từng người dân góp phần tạo nên một lớp phòng thủ kiên cố. Đó là cao trào thứ nhất. Một thử thách lớn đã lật mặt và đội phòng thủ Việt Nam vẫn đứng vững. Rạng sáng đang tiến lại gần khi quyết định lớn được đưa ra. Từ phòng chỉ huy, Trung tá nhìn bản đồ một lần cuối, giọng ông bình tĩnh nhưng sắc bén. Tập trung chặn đường rút, phong tỏa vùng biển, rồi dồn lực vào điểm yếu đối phương. Lệnh truyền đi ngắn gọn, mỗi kênh radio vang lên một mệnh lệnh, một mục tiêu, không có lời thừa. Mọi người hiểu rõ vai trò của mình. Chiến thuật được bố trí theo 3 trục chính. Trục 1 là trên biển, tạo vòng phong tỏa. Các tàu tuần tra cơ động được lệnh duy trì khoảng cách an toàn, đồng thời bố trí các thuyền nhỏ che chắn lối rút gần cầu cảng. Trục 2 là trên bờ, quân địa phương củng cố phòng tuyến quanh kho và cầu dẫn, chặn mọi nỗ lực đột phá. Trục 3 là chi viện từ xa, nơi các đơn vị hỗ trợ giữ thế chủ, động bằng việc kiểm soát vùng biển phía ngoài để ngăn tàu hộ tống tiếp viện. Mục tiêu rõ ràng, không cho đối phương có đường lui, buộc họ phải đầu hàng hoặc bị bắt giữ. Lệnh truyền hành động phản ứng diễn ra như một nhịp điệu có tính máy. Một tàu tuần tra nhanh được lệnh áp sát cụm tàu đối phương, nhưng không lao vào trực tiếp. Thay vì thế, họ thay đổi hướng di chuyển, dùng động tác bẻ gọn để tạo ảo giác về việc cắt đường rút. Đối phương buộc phải chuyển hướng, lộ ra khe hở ở mạn trái. Nhóm chỉ huy quan sát, nhanh chóng điều 2 xuồng nhỏ chặn cửa biển bên kia, khép vòng phong tỏa. Kế hoạch hoạt động có độ chính xác cao nhờ vào dữ liệu trinh sát ban đêm và khả năng phối hợp cảm quan của lực lượng trên bờ. Trên cầu cảng, đội phản công Việt gồm các nhóm nhỏ được tổ chức theo mô đun. Họ không lao thẳng vào cơn bão mà chọn điểm đánh cắt, tấn công sườn và rút lui theo tuyến đã định. Những hành động này không chỉ nhằm tiêu hao lực lượng địch mà còn để giảm thiểu thiệt hại cho dân cư và cơ sở hạ tầng. Việc chọn thời điểm tấn công được tính toán kỹ, khi đối phương đang tập trung ở một điểm, khi nguồn dự trữ và tiếp tế của họ bị chia cắt. Đây là một nguyên tắc chiến thuật cơ bản nhưng có giá trị quyết định trong tình huống phức tạp như vậy. Một tình huống then chốt xảy ra khi một xuồng đối phương cố gắng băng qua khe hở để về phía tàu lớn. Các lực lượng Việt phát hiện kịp thời. Một loạt mệnh lệnh nhanh, bắn chiếu sáng để bắt đối phương lộ diện, phát loa, yêu cầu hạ vũ khí, đồng thời bố trí nhân viên sẵn sàng tiếp cận. Đối phương nhận ra vòng phong tỏa đã khép chặt. Một số lính trên xuồng bắt đầu hoảng hốt, mất phương hướng, tiếng la hét vang lên qua lớp sương. Chỉ trong khoảnh khắc, thế chủ động, chuyển từ bên phòng thủ sang bên tấn công. Từ góc nhìn chỉ huy vùng, đây chính là bước ngoặt của trận đánh. Phong tỏa chặt và chặn đường rút buộc đối phương phải chọn giữa 2 con đường, rút lui dưới hỏa lực và chịu tổn thất, hoặc đầu hàng để tránh mất mát lớn hơn. Quyết định của họ có tính toán chiến thuật nhưng bị hạn chế bởi hoàn cảnh.
lực lượng Việt Nam không lơ là. Họ tiếp tục duy trì áp lực, hạn chế hành động gây thiệt hại không cần thiết, đồng thời chuẩn bị cho mọi kịch bản. Chi viện từ xa đóng vai trò then chốt. Các tàu hỗ trợ ngoài khơi duy trì việc chặn tiếp tế, tạo khoảng cách an toàn giữa tuyến hải lộ và bến cảng. Họ dùng tín hiệu radio và tín hiệu ánh sáng để liên tục báo vị trí và tình trạng. Thông tin được cập nhật liên tục về phòng chỉ huy, cho phép điều chỉnh diễn biến chiến thuật theo thời gian thực. Sự phối hợp nhịp nhàng giữa trên biển và trên bờ khiến đối phương dần không còn chỗ xoay sở. Trong lúc đó, trên cầu cảng, nhân viên y tế và lực lượng cứu hộ hoạt động tích cực. Những người bị thương được sơ cứu ngay tại chỗ. Những người dân còn hoảng hốt được an toàn đưa về khu trú. Hành động nhân đạo song song với áp lực quân sự cho thấy tính chuyên nghiệp và trách nhiệm trong cách hành xử. Các chỉ huy điều khiển bằng sự tỉnh táo, ưu tiên giảm thiểu thương vong dân sự. Khi mặt trời ló dạng, kết quả bắt đầu rõ nét. Một số xuồng đối phương bị bắt giữ, một vài nhóm nhỏ bị buộc đầu hàng. Tàu hộ tống thấy tình thế bất lợi và rủi ro tăng cao, nhận lệnh rút lui. Không có tiếng vỗ tay chiến thắng vui vẻ, chỉ có cái thở phào nhẹ cả về tinh thần và trách nhiệm. Những người lính Việt trao đổi ánh mắt mệt mỏi nhưng kiên định. Trận đánh lớn nhất đã lật sang thế có lợi. Phản công này không chỉ là trận thắng về mặt quân sự, nó là minh chứng cho năng lực phối hợp, cho sự kiềm chế có tính toán và cho quyết tâm bảo vệ chủ quyền. Ở Móng Cái, rạng sáng mang theo một thông điệp rõ ràng. Khi tổ chức tốt, khi mỗi cá nhân nắm chắc vai trò, thì quyền kiểm soát số phận của vùng đất sẽ được giữ vững. Mặt biển dần đổi màu. Ánh sáng đầu ngày len qua lớp khói xám còn vương trên mặt nước, soi lên những mảnh vỡ lấp lánh như thủy tinh vỡ vụn. Sóng nhẹ dập vào mạn tàu cháy, tiếng va chạm khe khẽ nhưng kéo dài, hòa cùng tiếng gió mang mùi khét của dầu và muối. Cầu cảng Móng Cái sau một đêm rực lửa giờ phủ lên mình lớp tro và bụi. Trên bờ, lính cứu hộ và dân quân di chuyển giữa những dãy container cháy xém, tìm người bị thương và đưa họ tới khu y tế tạm dừng. Tiếng gọi nhao nhỏ, tiếng cáng sắt va vào đất xen lẫn tiếng còi xe y tế xa xa. Ở góc cầu, một chiến sĩ trẻ ngồi tựa lưng vào tường, mắt nhìn về biển. Trên khuôn mặt lấm bẩn và mệt mỏi, vẫn có ánh sáng phản chiếu từ bình minh đang lên. Anh không nói, chỉ khẽ gật khi đồng đội đi ngang, như lời khẳng định rằng nhiệm vụ đã hoàn thành. Ngoài khơi, những con tàu tuần tra trở về chậm rãi, vết đạn chi chít trên vỏ thép, cánh radar cong vênh nhưng chúng vẫn giữ thẳng hướng, như biểu tượng của sự kiên định. Các kỹ thuật viên làm việc không ngừng, ghi chép lại thiệt hại, kiểm tra từng bộ phận. Ở bung sau, một y tá rửa vết thương cho người lính bị bỏng nhẹ. Ánh sáng chiếu qua vai họ tạo nên khung cảnh vừa khắc nghiệt vừa dịu dàng. Trên đất liền, các tổ dân quân và người dân bắt đầu trở lại khu phố cũ. Họ dọn những mảnh vỡ, dựng lại quán hàng, thu dọn từng tấm gỗ, từng tấm lưới rách. Một cụ già đứng bên hiên, nhìn ra xa, nơi mặt trời đang nhô lên từ phía biển. Trong đôi mắt mờ đục của cụ là niềm tự hào lặng lẽ, pha lẫn sự biết ơn đối với những người đã bảo vệ bờ cát quê hương trong đêm dài nhất. Âm thanh hỗn loạn giờ đã lùi lại phía sau, thay vào đó là tiếng gió, tiếng cánh chim lướt ngang qua mặt biển và tiếng máy tàu nhỏ của những ngư dân đầu tiên quay trở lại vùng nước thân quen. Màu trời sáng dần, phản chiếu trên làn sóng nhỏ lăn tăn như đang hồi sinh. Trận chiến kết thúc, nhưng dấu vết của nó vẫn còn trên từng ván gỗ cháy, trên từng ánh mắt mỏi mệt. Giữa đống đổ nát, con người lại dựng lên sự sống. Bình minh hôm ấy không chỉ chiếu sáng Móng Cái, mà còn soi rõ giá trị của hòa bình, thứ được đánh đổi bằng lòng dũng cảm, sự tỉnh táo và tình người. Trong thời khắc khó khăn nhất, khi mặt trời đã lên cao trên vùng biển Móng Cái, làn khói cuối cùng tan dần trong gió. Trận đánh kết thúc, các lực lượng Việt Nam kiểm soát hoàn toàn khu vực cầu cảng và vùng nước lân cận. Tàu hộ tống đối phương rút ra khỏi ranh giới, để lại những dấu vết của một đêm đầy căng thẳng. Trong báo cáo sơ bộ gửi về Trung tâm Chỉ huy vùng Đông Bắc ghi rõ, chủ quyền được giữ vững, người dân an toàn, tình hình ổn định. Đó là chiến thắng của kỷ luật, của phối hợp chiến thuật và của tinh thần kiên định. Tổn thất là điều không thể tránh. Một số phương tiện bị hư hại, vài chiến sĩ và người dân bị thương. Nhưng giữa mất mát ấy, sự đoàn kết trở thành điểm sáng. Các đơn vị quân đội, dân quân, cảnh sát biển, y tế và người dân cùng nhau khôi phục cầu cảng, dọn dẹp và hỗ trợ lẫn nhau. Trên những khuôn mặt lấm bụi, ánh mắt hướng về biển, đều có chung một điều: niềm tự hào vì đã bảo vệ được mảnh đất, dòng nước quê hương. Từ góc nhìn chiến thuật, chiến dịch Móng Cái được xem là ví dụ điển hình của phản ứng linh hoạt và kỷ luật cao. Việt Nam không tấn công trước, nhưng khi tình huống vượt quá giới hạn, phản ứng của lực lượng được triển khai nhanh, chính xác, có tổ chức. Việc duy trì kiểm soát và hạn chế thương vong thể hiện trình độ phối hợp của quân đội hiện đại và sự quyết tâm bảo vệ chủ quyền bằng mọi giá, nhưng vẫn giữ nguyên tắc nhân đạo. Trên trường quốc tế, thông tin về vụ việc lan nhanh. Các tổ chức khu vực và nhiều quốc gia bày tỏ mong muốn hai bên kiềm chế, đối thoại và hợp tác để tránh tái diễn những sự cố tương tự. Chính phủ Việt Nam ra thông cáo ngắn gọn sẽ xử lý mọi việc bằng con đường ngoại giao.
nhưng luôn sẵn sàng bảo vệ chủ quyền và an ninh biển đảo. Giọng nói điềm tĩnh trong thông cáo ấy vang lên như một lời nhắc. Hòa bình không phải điều tự nhiên, mà là kết quả của kiên nhẫn và bản lĩnh. Ở Móng Cái, người dân dần trở lại cuộc sống thường ngày. Những chiếc tàu nhỏ lại ra khơi, tiếng còi tàu vang lên giữa sóng. Trẻ con chạy chơi trên cầu gỗ mới dựng. Những người lính còn ở lại, giúp dân sửa nhà, trồng lại hàng cây bị gãy. Biển vẫn xanh, sóng vẫn dập dìu, như thể muốn xoa dịu những vết xước mà chiến tranh để lại. Trận đánh giả định ở Móng Cái là lời nhắc mạnh mẽ về giá trị của hòa bình. Bất kỳ xung đột nào, dù lớn hay nhỏ, đều mang theo hệ quả mà con người phải gánh chịu. Chỉ có kiềm chế, đối thoại và tôn trọng lẫn nhau mới giữ được sự ổn định lâu dài. Trong tiếng sóng của buổi sáng mới, hình ảnh người lính Việt Nam đứng gác bên lá cờ bay nhẹ trong gió là biểu tượng cho tinh thần ấy, tỉnh táo, vững vàng và luôn hướng về hòa bình. Và như vậy, đêm máu ở Móng Cái khép lại bằng một buổi sáng bình yên, nơi những người lính Việt Nam vẫn đứng gác bên cầu cảng còn vương khói, giữ trọn lời thề với biển. Đó không chỉ là một câu chuyện giả định, mà còn là lời nhắc để chúng ta trân trọng giá trị của hòa bình, thứ được đổi bằng mồ hôi, nước mắt và lòng kiên cường của bao thế hệ. Nếu bạn cảm thấy xúc động trước tinh thần ấy, hãy để lại cho tôi một lượt thích để ủng hộ. Đừng quên đăng ký kênh và bật chuông thông báo, vì phía trước vẫn còn nhiều câu chuyện khác, những hành trình giả định, nơi ý chí và lòng yêu nước được tái hiện bằng hình ảnh chân thật nhất. Hẹn gặp lại bạn trong tập tiếp theo, nơi những trang chiến lược mới lại mở ra cùng nhịp sóng của biển Việt Nam.